Xin chào tất cả các bạn, mình là Teresa Huyền. Hôm nay mình có dịp đi đến thăm dòng nữ tử Thánh Phaolô. Dòng nữ tử Thánh Phaolô được cha Aberone thành lập và có 9 hội tu hiện tại đang có mặt tại Việt Nam với linh đạo là rao giảng tin mừng bằng phương tiện truyền thông. Bây giờ chúng ta sẽ cùng vào dòng để xem trong dòng có gì nhé. Xin mời. Đây là khuôn viên của nhà dòng nhé các bạn. Sân chơi này sẽ dành cho các bạn trong dịp tìm hiểu khóa tu trì ở tại nhà dòng nữ tử Thánh Phaolô. Ở đây các sơ sẽ có những bài múa nhảy, tập thể dục buổi sáng, sẽ quét sân, dọn dẹp. Còn bây giờ thì chúng ta cùng bước vào trong nhà dòng xem thử trong nhà dòng có nội thất như thế nào, rồi có những ai nào. Nào, xin mời các bạn. Xin chào các bạn, hôm nay Huyền sẽ cùng với các bạn đi có dịp nói chuyện với một nữ tu trong dòng nữ tử Thánh Phaolô. Dạ con chào sơ. Dạ, em chào chị. Dạ thưa sơ, là dòng nữ tử Thánh Phaolô được biết đến với linh đạo là rao giảng tin mừng bằng phương tiện truyền thông. Thì sơ có thể giới thiệu qua là tại nơi đây thì các sơ đã được học tập và làm việc như thế nào để có thể tiếp cận với phương tiện truyền thông hiện đại hay không ạ? Khi mới bước vào dòng thì mình cũng được các sơ chỉ dạy cho trong vấn đề dùng Photoshop, AI hoặc là có thể làm những cái đoạn video ngắn làm cho mình có thể có cái cảm giác dùng chính cái đời sống của mình để thông qua phương tiện truyền thông mình có thể đưa Chúa đến cho tất cả mọi người. Bởi vì giống như Thánh Jacobe Aberone, ngài cũng nói mình dùng phương tiện truyền thông có thể cả hàng nghìn hàng triệu người có thể thông qua đó và biết được Đức Kitô ở trong đó. Vâng, con rất cảm ơn sơ. Thông qua câu chuyện này của sơ, con hy vọng rằng có thể gửi thông điệp đến các bạn trẻ. Mỗi ngày các bạn có thể lướt TikTok, các bạn có thể lên Facebook hàng giờ. Hy vọng các bạn cũng có thể bỏ một chút thời gian để cùng nhau đem đời sống của mình, đem rao giảng thành một tin mừng sống động cho Chúa. Con xin cảm ơn sơ. Cảm ơn chị. Dòng mình là dòng quốc tế cho nên sẽ hội nhập tất cả những văn hóa của các đất nước và mọi người đều có sự bình đẳng của nhau, đều có thể dùng mọi thứ có ở trên bàn và có thể chia sẻ với nhau từng cái món ăn. Như vậy là các em, bởi vì các em nhỏ thì thường là sợ khá là ở với các sơ lớn tuổi thì sẽ kiểu như sợ ấy. Thì ở đây là mình dùng cái hình thức bàn tròn là mình khẳng định cái yếu tố bình đẳng ở trong dòng và mọi người đều có quyền lên tiếng với dòng. Đúng rồi, tại thực ra cái dòng của mình từ khi mình vào đây á, thì tất cả các sơ và các em nhỏ đều ngồi chung với nhau, nó có cảm giác nó rất là thân thiện, không có sự xa cách của người trên và người dưới. Dạ.